Hôm nay, Univiet chúng mình đang có mặt tại gara Quốc Đăng tại Đồng Nai thuộc tỉnh Bình Phước cũ để lắp đặt cho anh khách một chiếc cầu nâng cắt kéo âm nền với trọng tải nâng 5,5 tấn dành cho anh em gara chuyên về mảng cân chỉnh thước lái. Với gara này, trước đây anh chủ cũng đã có kinh nghiệm về cân chỉnh thước lái thủ công. Với xu thế hiện đại và công nghệ cải tiến, anh muốn trang bị thêm một chiếc cầu nâng cân chỉnh để cải thiện hiệu suất công việc và tăng tính chuyên nghiệp cho gara của mình. Đối với cầu nâng cân chỉnh đến từ nhà Univiet này đã được kiểm định chất lượng đến từ châu Âu, đảm bảo an toàn và độ hiệu quả trong công việc. Anh em đang có nhu cầu về trang thiết bị gara hay đang muốn set up một gara chuyên nghiệp thì đừng ngần ngại liên hệ ngay đến Univiet để được hỗ trợ chi tiết nhất nhé. Xin chào.